Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 123, sau khi bị Diệp Phàm tẩn cho một trận không đứng dậy nổi, rất may Hoa Vân Phi đã được một vị đại năng tiên đài cảnh cứu đi. Thời gian qua đi, không lâu sau, ở tại một quán trọ rộng lớn, bây giờ Diệp Phàm đang cùng với mấy huynh đệ của mình trò chuyện. Sau trận chiến đánh bại Hoa Vân Phi, cái tên Diệp Phàm đã phủ bóng toàn cõi top, trở thành giang hồ mạng được săn đón hàng đầu. Bởi vậy, mấy huynh đệ của anh ấy vô cùng hứng khởi. Chẳng những thế, biết tin Diệp Phàm đã chữa lành vết thương đại đạo, mọi người cũng mừng hơn nữa. Tuy nhiên, đang bàn bạc thì Tiểu Nhị lại đem đồ ăn tới. Thế nhưng, 5 người chỉ có 3 cái bánh bao, bởi vậy bọn họ liền bày trò xem ai nhanh tay nhanh mắt. Theo tiếng hô, chỉ nháy mắt sau, cả đám đã vồ lấy bánh bao, chỉ có Hắc Hoàng là chậm mồm, đã bị mọi người chơi một vố. Cứ thế, nó gừ gừ đòi cắn cả bọn, khiến đám người Diệp Phàm được một trận cười khoái chí. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, sau trận chiến, cũng chẳng biết vì sao, Tiểu Niếp Niếp lại đang bị mấy tên người của Âm Dương Giáo bắt giữ. Thế nhưng, mặc dù bị bắt, Tiểu Niếp Niếp trên tay vẫn cầm chiếc vòng mà Diệp Phàm đưa cho. Chính vì vậy, nam chính đã phát hiện ra cô bé gặp nguy hiểm. Còn đám người kia, bọn họ vẫn chưa biết gì mà lớn tiếng dọa nạt. Đáng tiếc, bọn họ vẫn không thể đạt được mục đích của mình và rời đi. Đến đây, ở tại quán trọ nghỉ ngơi, Diệp Phàm cũng ngay lập tức nói cho mấy anh em của mình biết Tiểu Niếp Niếp đã bị người khác bắt đi. Không chậm trễ, cả đám lại một lần nữa hội hợp rồi cùng nhau bàn kế hoạch. Sau khắc đó, trên gương mặt của mọi người đều thể hiện ra một sự nghiêm túc trái với mọi ngày. Và sau một hồi bàn luận, rốt cuộc Diệp Phàm cùng đồng đội cũng phân công được công việc cho từng thành viên. Cứ thế thời gian trôi qua, không lâu sau, Diệp Phàm rốt cuộc cũng lần theo thần niệm mà mình lưu lại để tới được nơi trú ngụ của mấy tên Âm Dương Giáo. Rất nhanh, thân hình anh ấy liền băng qua biển lửa và tới được xào huyệt của bọn chúng. Chẳng mấy chốc, anh ấy đã thấy Tiểu Niếp Niếp. Nhìn cô bé đang ngồi một mình, Diệp Phàm cũng ngay lập tức chạy tới và nắm lấy tay cô bé an ủi. Anh ấy hứa sẽ đưa cô bé ra khỏi đây an toàn. Tuy nhiên, ngay khi nam chính tới, nữ nhân cầm đầu Âm Dương Giáo đã xuất hiện. Thấy Diệp Phàm, cô ta liền cười khoái chí rồi bắt đầu nói mỉa mai. Đáng tiếc, Diệp Phàm lại không dễ chơi như vậy. Vừa đến, anh ấy đã liền cùng nữ nhân kia võ mồm hết sức quyết liệt. Sau một hồi, hai bên mồm mép qua lại, ngay lập tức cuộc chiến cũng liền nổ ra. Thân hình phóng lên không trung, Diệp Phàm liền một kiếm chém ra. Đối diện lưỡi kiếm của Diệp Phàm, cây gậy trong tay nữ nhân kia vung lên, sau đó chỉ vung nhẹ nó, đòn công kích kia liền bị phá giải. Đến đây, cả hai lập tức phóng người về phía đối thủ mà giao chiến. Nhất thời, một cuộc chiến ác liệt giữa hai bên cũng liền diễn ra. Chỉ trong nháy mắt, cầm cây gậy của mình trong tay, nữ nhân kia liền cùng Diệp Phàm va chạm hàng trăm lần, không trung ầm ầm rung động. Chẳng mấy chốc, cả hai đã khiến hang động tối tăm này lóe lên từng luồng ánh sáng chói mắt. Thế nhưng, trận chiến này lại không chỉ có Diệp Phàm. Từ phía xa, thân hình Bàng Bác từ đâu bay tới, mang theo khí thế mạnh mẽ, hắn ta liền lao về phía đám người Âm Dương Giáo mà công kích. Cũng bởi vậy, đối thủ ngã xuống như dạ. Tuy nhiên, thành nữ của Âm Dương Giáo, kẻ cầm đầu kia thì rất mạnh, Diệp Phàm cũng không phải đối thủ của bà ta. Rất nhanh, anh ấy cùng Bàng Bác đã bị bà ta đẩy lùi và phải liên tiếp chống đỡ công kích. Thậm chí, sau khắc đó, nữ nhân kia còn thi triển ra bí pháp vô cùng quỷ dị, khiến Diệp Phàm và Bàng Bác không khỏi có chút kinh ngạc. Mặc dù vậy, Diệp Phàm vẫn không sợ hãi, nhờ Bàng Bác chống đỡ công kích của đối thủ cho mình một chút. Ngay sau đó, anh ấy liền vận lực. Nhất thời, bí pháp chữ giai khai mở, hàng loạt bóng ảnh xuất hiện. Sau đó, nó lại một lần nữa dung nhập vào cơ thể Diệp Phàm. Tới đây, cầm cây kiếm vàng rực trong tay, anh ấy liền phóng người lên không trung. Khi cây kiếm kia tỏa ra hào quang sáng chói, cũng là lúc nó tách ra làm 4. Ngay sau đó, cây kiếm kia liền lao tới rồi đâm mạnh vào trận pháp mà thành nữ Âm Dương Giáo tạo ra, khiến vòng âm dương kia liền xuất hiện vết nứt. Chẳng mấy chốc, nó đã tan vỡ, thân hình nữ nhân kia cũng bị Diệp Phàm lao tới tẩn cho một trận, khiến cô ta cũng phải kinh ngạc. Đến đây, cô ta lập tức dùng ra âm dương đồ, tạo ra không gian, mau chóng bỏ chạy. Đáng tiếc, những kẻ làm điều ác như vậy, Diệp Phàm lại không thể tha được. Ngay lập tức, anh ấy cùng Bàng Bác lao tới truy đuổi, không cho mụ ta chạy thoát. Chỉ trong nháy mắt, từng đòn truy kích đã liền phóng ra. Giữa không trung, lại một lần nữa, từng luồng ánh sáng lóe lên, Diệp Phàm và Bàng Bác truy quét vô cùng gắt gao. Bởi vậy, cuối cùng tung ra một kiếm, Diệp Phàm đã liền bổ nát cây gậy trong tay thánh nữ và tiễn cô ta về với cát bụi. Tuy nhiên, đây lại không phải chân thân thật sự của cô ta. Chính vì thế, hai người phải mau chóng đưa Tiểu Niếp Niếp rời khỏi đây. Đồng thời, cả hai còn giải thoát cho rất nhiều trẻ em khỏi nơi này. Cứ như vậy, cảnh tượng chiến đấu ở tại cái nơi u tối kia cũng dần qua đi. Và liệu rằng trong tập 125, Diệp Phàm sẽ gặp phải nguy hiểm như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!